Suốt 18 năm qua, tôi đi khắp nơi, chăm sóc cho đồng bào vùng sâu, vùng xa. Áp lực công việc làm tôi đau đầu. Tôi dùng Panadol Extra chứa paracetamol kết hợp caffeine giúp tăng cường hiệu quả giảm đau. Tôi luôn sẵn sàng giúp họ vượt qua nỗi đau. Panadol Extra, sự lựa chọn của tôi. Không dùng Panadol Extra cho trẻ dưới 12 tuổi, bệnh nhân có mẫn cảm với paracetamol, caffeine, thiếu hụt D6PD. Thận trọng cho bệnh nhân suy gan suy thận. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng.